Xin kính chào quý vị. Xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam tiếp tục ghi nhận sự sụt giảm trong tháng 7 với mức giảm 20% so với cùng kỳ. Tính lũy kế 7 tháng đầu năm 2025, xuất khẩu cá ngừ giảm 3%, đạt gần 542 triệu đô. Với sự sụt giảm này, xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam trong nửa cuối năm 2025 sẽ khó có thể cán đích như năm 2024. Theo số liệu thống kê của Hải quan Việt Nam, xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam sang nhiều thị trường trong tháng 7 đã có sự sụt giảm. Tại thị trường Mỹ thì xuất khẩu cá ngừ tiếp tục chùn lại với những lo ngại về mức thuế đối ứng mới sẽ được áp dụng vào đầu tháng 8. Do đó, xuất khẩu sang thị trường này vẫn giảm sâu trong tháng 7 với mức giảm gần 38% so với cùng kỳ, đạt gần 21 triệu đô. Xuất khẩu sang Nhật Bản sau 5 tháng tăng trưởng liên tục đã đảo chiều giảm trong tháng 7 với mức giảm 23% so với cùng kỳ. Tại khối thị trường Trung Đông thì tình hình xung đột tại Gaza ngày càng leo thang đã ảnh hưởng tới xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam sang khu vực thị trường này. Đáng chú ý là xuất khẩu cá ngừ sang Israel ngày càng giảm sâu. Chỉ riêng trong tháng 7, xuất khẩu sang thị trường này đã giảm 43%, chỉ đạt hơn 2 triệu đô. Trái lại thì xuất khẩu sang thị trường châu Âu lại đảo chiều tăng 12% trong tháng 7. Tại 3 thị trường nhập khẩu nhiều nhất trong khối, xuất khẩu sang thị trường Hà Lan tăng phi mã 133% so với cùng kỳ, trong khi xuất khẩu sang Italy và Đức lại giảm. Cùng với Hà Lan thì xuất khẩu sang Lithuania và Bỉ cũng đang tăng trưởng nhanh, lần lượt là 105 và 56%. Xuất khẩu sang Canada cũng tiếp tục duy trì được đà tăng trưởng trong tháng 7 với mức tăng 39% so với cùng kỳ, trong khi xuất khẩu sang Mexico cũng tăng 53% trong tháng này. Từ ngày 7 tháng 8 năm 2025, Mỹ bắt đầu áp mức thuế đối ứng mới cho từng quốc gia. Sự chênh lệch về mức thuế áp cho từng sản phẩm của Việt Nam với các nước đối thủ như Thái Lan, Indonesia hay Ecuador đang làm giảm sức cạnh tranh của các sản phẩm Việt Nam. Điều này dự kiến sẽ kìm hãm xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam sang thị trường Mỹ. Bên cạnh đó thì những bất ổn về địa chính trị, logistics và những biến động về nhu cầu tại thị trường trọng điểm như Nga, Israel hay Chile cũng đang tác động không nhỏ tới xuất khẩu sang các thị trường này. Trong khi đó thì những nút thắt về quy định trong hoạt động đánh bắt, chế biến và xuất khẩu của Việt Nam vẫn chưa được tháo gỡ. Doanh nghiệp xuất khẩu cá ngừ đang phải đối mặt với rất nhiều khó khăn và thách thức. Do đó, dự báo năm nay xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam khó có thể bứt phá và giữ vững được thị phần như năm ngoái. Xin cảm ơn quý vị đã chú ý lắng nghe.